Bạn có nhận ra không? Rất nhiều thứ chúng ta mua hỏng nhanh hơn những thứ của 10 đến 20 năm trước. Và phần lớn chúng ta vẫn nghĩ đó là do mình không may. DECODE 360 Lab mến chào quý vị và các bạn. Hôm nay, chúng ta cùng giải mã những tính năng âm thầm khiến thiết bị bạn mua về chết nhanh hơn. Một chiếc máy giặt vài năm đã bắt đầu rung lắc. Một cái tủ lạnh mới mua chưa lâu đã lỗi bo mạch. Một cái điều hòa đời mới, đầy tính năng nhưng vừa hết bảo hành đã bắt đầu dở trứng. Và phản ứng quen thuộc của chúng ta là gì? Chắc mình không may mua phải cái lỗi. Nhưng nếu tôi nói, có thể không phải bạn không may, mà bạn đang lặp lại cùng một sai lầm gần như mỗi lần mua đồ. Chúng ta luôn tin một điều rất hợp lý, công nghệ càng mới thì càng tốt. Đắt hơn thì bền hơn. Nhiều tính năng hơn thì đáng tiền hơn. Tôi cũng từng nghĩ như vậy. Cho đến khi tôi nhìn quanh nhà mình và nhận ra những món sống dai nhất lại thường là những thứ cũ nhất. Một cái quạt Nhật bãi, chạy hơn chục năm vẫn êm. Một nồi cơm điện nội địa cũ, gần như không bao giờ hỏng. Trong khi nhiều thiết bị hiện đại, đẹp hơn, thông minh hơn, lại bắt đầu xuất hiện lỗi chỉ sau vài năm sử dụng. Tôi phát hiện đây không là cảm giác của mình tôi. Theo nhiều phân tích, trong ngành sửa chữa thiết bị gia dụng, tuổi thọ thực tế của máy giặt hiện nay thường chỉ khoảng 5 đến 6 năm. Còn tủ lạnh khoảng 7 đến 9 năm, thấp hơn khá nhiều so với suy nghĩ phổ biến của chúng ta về độ bền thiết bị. Những dữ liệu này thường được nhắc đến trong các phân tích The Feasibility và kinh nghiệm thực tế từ kỹ thuật viên sửa chữa thiết bị. Nếu bạn thích những video giải mã các sự thật ít ai để ý phía sau đời sống, công nghệ và những thứ quen thuộc quanh mình, hãy đăng ký kênh để ủng hộ tôi, có thêm động lực làm tiếp những video như thế này. Vì càng tìm hiểu sâu về chủ đề này, tôi càng nhận ra có thể vấn đề không nằm ở việc đồ ngày nay được làm kém hơn, mà là cả thế giới hiện đại đang khiến chúng ta hiểu sai hoàn toàn về cái gọi là đồ tốt. Và rồi tôi nhận ra, thủ phạm đang giết chết độ bền của đồ gia dụng hiện đại có thể chính là thứ chúng ta thích nhất, sự tiện lợi. Tôi từng nghĩ, càng nhiều công nghệ thì càng tốt. Máy giặt, càng nhiều chế độ thì càng hiện đại. Tủ lạnh, càng nhiều tính năng thì càng đáng tiền. Nhưng càng tìm hiểu, tôi càng thấy có một sự thật rất ngược đời, rất nhiều thiết bị ngày nay không chết vì phần máy móc chính, mà chết vì những thứ được thêm vào sau này. Một người thợ sửa điện lạnh từng nói với tôi, đồ giờ không phải yếu phần cơ, mà yếu phần điện tử. Lúc đầu tôi không hiểu hết ý câu đó. Nhưng rồi tôi bắt đầu để ý. Ngày xưa, một chiếc máy giặt gần như chỉ có vài nhiệm vụ cơ bản, quay, giặt, xả và vắt. Mọi thứ chủ yếu là cơ học, ít bảng mạch, ít cảm biến, ít thứ để hỏng. Còn bây giờ, một chiếc máy hiện đại phải tự cân quần áo, tự tính lượng nước, chống rung, điều khiển bằng điện thoại, có AI, có hàng chục chế độ, mà có thể cả năm bạn chưa từng bấm tới một lần. Nghe thì rất thông minh, nhưng trong kỹ thuật có một nguyên lý rất lạnh lùng, càng nhiều linh kiện, xác suất lỗi càng cao. Và điều đáng nói là những lỗi này thường đến từ các bộ phận rất nhỏ. Theo nhiều phân tích, trong ngành sửa chữa thiết bị gia dụng và các đánh giá về The Feasibility, lỗi hiện đại phổ biến nhất thường nằm ở hệ thống điện tử và các tính năng bổ sung, chứ không phải phần động cơ chính. Tôi từng chứng kiến một chiếc tủ lạnh vẫn lạnh bình thường, máy nén chưa hỏng, ga vẫn đủ, nhưng cả hệ thống ngừng hoạt động vì một cảm biến nhỏ trên bo mạch bị lỗi. Một linh kiện rất rẻ, nhưng vì nó nằm trong cụm điều khiển điện tử nên cuối cùng phải thay gần như cả hệ thống. Đó là khoảnh khắc tôi bắt đầu thấy mọi thứ đáng để ý hơn. Bởi vì ở Việt Nam, môi trường gần như là kẻ thù tự nhiên của thiết bị điện tử. Nóng, ẩm, bụi, điện áp không ổn định, tất cả đều khiến bo mạch xuống cấp nhanh hơn. Có lẽ bạn từng gặp cảm giác này rồi, máy còn rất mới nhưng bắt đầu đơ cảm ứng, báo lỗi linh tinh hoặc tự nhiên chết bo mạch mà không hiểu vì sao. Điều đáng nói là chúng ta thường nghĩ chắc mình dùng sai. Nhưng đôi khi, vấn đề nằm ở chính cách thiết bị được thiết kế. Ví dụ điển hình nhất là hệ thống làm đá trên tủ lạnh. Nó tạo cảm giác cực kỳ cao cấp và tiện lợi. Nhưng, theo dữ liệu thực tế từ các kỹ thuật viên và chương trình đào tạo sửa chữa trong ngành, khoảng 11% tủ lạnh phải gọi bảo hành và gần 80% trong số đó liên quan đến hệ thống làm đá và lấy nước. Nghĩa là chỉ một tính năng thêm vào lại có thể kéo theo phần lớn lỗi của cả thiết bị. Đó là lúc tôi bắt đầu tự hỏi liệu chúng ta đang mua thêm giá trị hay đang mua thêm rủi ro mà chính mình không nhận ra. Và rồi tôi nhận ra có thể vấn đề chưa nằm ở công nghệ, mà nằm ở cả một hệ thống phía sau nó. Ban đầu, tôi nghĩ rất đơn giản, chắc các hãng bây giờ làm đồ kém hơn ngày xưa. Nhưng khi tìm hiểu cách ngành thiết bị gia dụng vận hành, tôi mới thấy sự thật phức tạp và lạnh lùng hơn nhiều. Không phải họ không biết làm đồ bền, mà là thế giới hiện đại gần như không còn thưởng cho độ bền nữa. Một kỹ sư trong ngành thiết bị gia dụng từng chia sẻ trong các phân tích The Feasibility rằng lợi nhuận thực tế trên mỗi thiết bị không lớn như nhiều người nghĩ. Một sản phẩm bán ra khoảng hơn 1.000 đô
có thể đã tiêu tốn phần lớn chi phí cho vật liệu, vận hành, logistics, bảo hành và hệ thống phân phối. Và chỉ cần một đợt lỗi lớn xảy ra trong thời gian bảo hành, phần lợi nhuận đó có thể bị ăn sạch rất nhanh. Lúc đọc đến đây, tôi bắt đầu hiểu ra một điều. Có thể các công ty không thiết kế sản phẩm để tồn tại lâu nhất có thể. Họ thiết kế để sản phẩm tồn tại đủ lâu. Nghe khác nhau rất ít, nhưng thật ra là hai triết lý hoàn toàn khác nhau. Hãy tưởng tượng, bạn là một công ty bán hàng triệu chiếc máy giặt. Chỉ cần vài phần trăm bị lỗi, trong thời gian bảo hành, bạn sẽ phải trả tiền cho kỹ thuật viên, linh kiện, vận chuyển, đổi trả và rất nhiều chi phí khác. Vì vậy, mục tiêu lớn nhất không phải là làm chiếc máy chạy 20 năm, mà là đảm bảo nó không hỏng quá sớm, trong giai đoạn công ty phải chịu trách nhiệm tài chính. Đó là lúc tôi hiểu vì sao rất nhiều thiết bị hiện đại có cảm giác vừa đủ bền, vừa đủ đẹp, vừa đủ hấp dẫn và vừa đủ rẻ để cạnh tranh. Trong nhiều phân tích về Plan Obsolescence and the Falsifiability, đây giống như một hệ quả của toàn bộ hệ thống kinh tế hiện đại hơn. Người tiêu dùng muốn giá thấp hơn, thị trường muốn nhiều tính năng hơn, các hãng phải cạnh tranh liên tục. Và cuối cùng, mọi thứ bị đẩy vào một cuộc đua cắt giảm chi phí mà chúng ta gần như không nhìn thấy. Điều khiến tôi giật mình nhất là khi tìm hiểu về bo mạch điện tử. Ngày nay, gần như mọi thiết bị đều xoay quanh PCB, tức bảng mạch điều khiển trung tâm. Về mặt kỹ thuật, nó rất hiệu quả, nhỏ hơn, rẻ hơn, thêm tính năng dễ hơn và tiết kiệm chi phí sản xuất rất nhiều so với hệ thống cơ điện cũ. Nhưng đổi lại, toàn bộ thiết bị giờ phụ thuộc vào một bộ não duy nhất. Và khi bộ não đó chết, cả hệ thống gần như chết theo. Đó là lý do bạn thấy rất nhiều trường hợp cực vô lý hiện nay. Máy nén tủ lạnh chưa hỏng, động cơ máy giặt vẫn khỏe, cơ khí còn hoạt động tốt, nhưng thiết bị vẫn trở thành cục sắt chỉ vì một lỗi bo mạch. Điều khó chịu hơn nữa là nhiều hãng không thiết kế để sửa từng linh kiện nhỏ. Người dùng thường phải thay nguyên cụm với chi phí rất cao. Và đó là khoảnh khắc rất nhiều người bắt đầu nghe câu quen thuộc, thôi mua mới cho nhanh. Bạn nghe có thấy quen không? Đó chính là thứ khiến tôi thấy lạnh người nhất. Không phải vì đồ ngày nay yếu hơn hoàn toàn, mà vì cả hệ thống hiện đại đang khiến việc sửa chữa trở nên ngày càng khó, trong khi việc mua mới lại ngày càng dễ. Và điều đáng nói là chúng ta bắt đầu quen với điều đó. Quen với việc một thiết bị chỉ sống vài năm. Quen với việc sửa không đáng. Quen với việc thay mới liên tục. Nhưng càng nghĩ kỹ, tôi càng thấy có gì đó rất không ổn. Bởi nếu công nghệ thật sự đang tiến bộ, tại sao cảm giác yên tâm khi dùng đồ lại đang giảm đi? Và rồi tôi nhận ra điều còn khó chịu hơn nữa. Có thể các công ty không phải là những người duy nhất tạo ra vòng lặp này. Có thể thủ phạm cuối cùng không nằm trong nhà máy, mà nằm ngay trong cách chúng ta mua đồ mỗi ngày. Đây là phần khiến tôi khó chấp nhận nhất. Bởi vì, sau khi đọc rất nhiều phân tích về The Falsifiability, bảo hành và thiết kế thiết bị hiện đại, tôi cứ nghĩ vấn đề chủ yếu nằm ở các công ty. Nhưng càng nhìn lại chính mình, tôi càng thấy có một sự thật rất khó chịu, rất nhiều thứ ngoài kia tồn tại được là vì chúng ta vẫn tiếp tục mua chúng. Hãy thử nhớ, lần gần nhất bạn đi siêu thị điện máy. Trước mặt bạn là hai chiếc tủ lạnh. Một chiếc rất đơn giản, không màn hình, không lấy nước ngoài cửa, không làm đá tự động, nhìn khá bình thường. Chiếc còn lại thì ngược hẳn, cảm ứng, đèn đẹp, nhiều công nghệ, nhìn vào là thấy xịn. Và điều đáng nói là, dù biết chiếc đơn giản có thể bền hơn, tay chúng ta vẫn thường hướng về chiếc thứ hai. Tôi cũng từng như vậy. Không phải vì cần, mà vì cảm giác. Cảm giác hiện đại, cảm giác đáng tiền, cảm giác mình đang nâng cấp cuộc sống. Đó là thứ mà rất nhiều người trong chúng ta không nhận ra. Chúng ta không mua thiết bị chỉ bằng lý trí, chúng ta mua bằng cảm xúc rất nhiều. Và các hãng hiểu điều đó cực rõ. Theo nhiều phân tích, trong ngành thiết bị tiêu dùng, người dùng thường ưu tiên tính năng và trải nghiệm ban đầu hơn là độ bền dài hạn, đặc biệt trong các thị trường cạnh tranh mạnh về công nghệ và giá bán. Đó là lý do mọi thứ ngày càng nhiều tính năng hơn. Không phải vì tất cả đều cần thiết, mà vì chúng tạo cảm giác nhiều hơn, hiện đại hơn. Ở Việt Nam, điều này xảy ra khắp nơi. Máy giặt, càng nhiều chế độ càng dễ bán. Tủ lạnh, càng nhiều công nghệ càng dễ thu hút. Thiết bị càng nhiều màn hình, càng tạo cảm giác cao cấp. Nhưng điều rất ít người hỏi lại là 5 năm nữa nó sẽ ra sao? Và đây là cú lật khiến tôi suy nghĩ nhiều nhất. Có thể chúng ta không hẳn bị lừa, mà chúng ta đang tự thuyết phục mình rằng nhiều tính năng hơn đồng nghĩa với tốt hơn. Trong khi rất nhiều thứ chúng ta thích lúc mới mua lại chính là những thứ dễ gây lỗi nhất sau này. Và điều đáng nói nhất là chúng ta đã quen với vòng lặp đó đến mức không còn thấy nó bất thường nữa. Mua, hỏng, sửa đắt, thay mới, rồi lại lặp lại từ đầu. Nhưng nếu chính chúng ta
cũng đang góp phần tạo ra thị trường này, thì câu hỏi lúc này sẽ khó hơn rất nhiều. Liệu có cách nào để thoát khỏi vòng lặp đó không? Và có lẽ, cách thoát khỏi vòng lặp đó không bắt đầu từ việc mua đồ đắt hơn, mà bắt đầu từ việc nhìn mọi thứ khác đi. Sau tất cả những gì tôi tìm hiểu, điều làm tôi thay đổi nhiều nhất không phải là một thương hiệu nào đó, mà là cách đặt câu hỏi trước khi mua đồ. Trước đây, tôi thường hỏi, cái này có gì hay? Nhưng bây giờ, tôi bắt đầu hỏi, cái gì trên đây thật sự cần thiết? Nghe rất đơn giản, nhưng câu hỏi đó thay đổi hoàn toàn cách tôi nhìn thiết bị hiện đại. Vì càng tìm hiểu, tôi càng nhận ra một điều rất ngược, đôi khi thứ khiến thiết bị bền hơn lại là những thứ ít cảm biến hơn, ít bo mạch hơn, ít tính năng hơn, ít thứ để hỏng hơn. Ở Việt Nam, điều này thể hiện rất rõ qua những món đồ mà nhiều người vẫn âm thầm săn tìm, quạt Nhật bãi, nồi cơm nội địa cũ hay những dòng máy giặt ít điện tử. Không phải vì chúng thần thánh, mà vì qua thời gian, người dùng nhận ra một thứ rất thực tế, độ bền thường đi cùng sự đơn giản. Nhưng đây mới là phần mà trước đây tôi từng làm sai hoàn toàn. Tôi cứ nghĩ mua xong là xong. Trong khi với thiết bị hiện đại, việc bảo trì gần như đã trở thành bắt buộc. Theo nhiều kỹ thuật viên sửa chữa, nhiệt, độ ẩm, bụi bẩn và điện áp không ổn định là những yếu tố khiến bot mạch điện tử xuống cấp nhanh hơn, đặc biệt ở môi trường nóng ẩm như Việt Nam. Đó là lý do những thứ rất nhỏ như vệ sinh giàn nóng, làm sạch lồng giặt, dùng ổn áp hoặc chống sốc điện, giữ thiết bị thông thoáng, lại có thể ảnh hưởng lớn đến tuổi thọ của thiết bị. Và cuối cùng, tôi nhận ra một điều rất đáng suy nghĩ. Bạn không thật sự mua một chiếc máy giặt hay tủ lạnh. Bạn đang mua khoảng thời gian mà nó có thể phục vụ cuộc sống của mình. Nếu chỉ nhìn vào cảm giác xịn lúc mới mua, rất dễ chọn sai. Nhưng nếu bắt đầu nhìn vào độ bền, khả năng sửa chữa và những thứ mình thật sự cần, có thể bạn sẽ thấy thứ thông minh nhất đôi khi lại là thứ đơn giản nhất. Nhìn lại toàn bộ câu chuyện này, điều khiến tôi suy nghĩ không phải là việc đồ ngày nay có thật sự kém bền hơn hay không, mà là cách chúng ta đã quen với việc mọi thứ nhanh hỏng đến mức không còn đặt câu hỏi nữa. Chúng ta sống trong thời đại mà gần như mọi thứ đều được quảng bá là thông minh hơn, hiện đại hơn và tiện lợi hơn. Nhưng càng tìm hiểu, tôi càng nhận ra sự tiện lợi luôn có cái giá của nó. Và đôi khi, cái giá đó không nằm ở lúc bạn mua, mà nằm ở nhiều năm sau, khi thiết bị bắt đầu xuống cấp, khó sửa và buộc phải thay mới. Sau tất cả tôi nhận ra, đừng chỉ mua bằng cảm xúc lúc đứng trong siêu thị điện máy. Hãy bắt đầu nhìn thiết bị như một khoản đầu tư dài hạn cho cuộc sống hàng ngày của mình. Thay vì chỉ hỏi có gì hay, hãy thử hỏi thứ gì thật sự cần thiết. Và quan trọng hơn nữa, hãy chăm sóc những thiết bị mình đang có đúng cách, vì đôi khi vài thói quen nhỏ cũng có thể giúp chúng bền hơn. Tôi rất tò mò muốn biết quan điểm của bạn. Trong nhà bạn có món đồ nào đã dùng rất lâu nhưng đến giờ vẫn hoạt động tốt không? Và theo bạn, vì sao nó bền như vậy? Hãy để lại ý kiến của mình dưới phần bình luận để mọi người cùng đọc và tham khảo thêm. Ngoài ra, là người luôn tìm hiểu sự thật ít ai hết trong cuộc sống hàng ngày, tôi hiểu thiết bị cần được bảo vệ bởi sự an toàn. Nhưng là một bậc sinh thành, tôi quan tâm hơn cả là sự an toàn của con mình. Thay vì dùng hóa chất nồng nặc, tôi chọn bộ vi sinh Kitchen Clean và 3E Clean. Enzyme tự nhiên vừa bảo vệ lớp sơn, bảng mạch thiết bị bền bỉ như mới, vừa lành tính với data. Thử trải nghiệm qua chassis bếp đa năng Kitchen Clean này đi. Thành phần chứa vi sinh vật đặc biệt giúp chuyển hóa vết dầu mỡ thành nước, giúp mình dễ dàng lau chùi và hạn chế được mùi hôi vi khuẩn gây hại nữa nha. Ứng dụng công nghệ vi sinh enzyme sinh học phân hủy và làm sạch nhanh các vết dầu mỡ lâu ngày từ bếp ga, bếp từ, bàn ăn, mặt kính, mặt sàn, làm sạch nhanh và hiệu quả nhờ cái ống vi không mùi, không hóa chất độc hại, độ pH an toàn, không gây kích ứng cho da, không ăn mòn các bề mặt thiết bị. Chọn sản phẩm vệ sinh nhà bếp, đồ dùng liên quan đến ăn uống thì mọi người cứ ưu tiên chọn các sản phẩm an toàn nha. Link mua chính hãng thì mình để xóa hàng góc trái cho mọi người tham khảo nhé. Để được đảm bảo hàng thật 100%. Hãy bảo vệ tổ ấm và những thiết bị quý giá của bạn ngay hôm nay bằng giải pháp thông minh nhất. Ngoài ra, bạn có thể xem thêm những video đã đăng trên kênh DECODE 360 Lab để khám phá thêm nhiều sự thật thú vị phía sau những thứ quen thuộc trong cuộc sống. Và đừng quên đăng ký kênh để ủng hộ và giúp tôi có thêm động lực làm tiếp những video hay hơn trong thời gian tới. Cảm ơn bạn đã nghe.